Tiếp theo, chúng ta sẽ tới thăm những con hà mã ở vườn thú San Diego của Mỹ. Hà mã con 5 tháng tuổi có tên là Devi đang chơi đùa khám phá vườn thú trong bể bơi cùng với hà mã mẹ Funani. Những du khách ghé thăm ở đây cũng thích thú dừng chân ngắm mẹ con hà mã. Hà mã con Devi sinh ngày 23 tháng 3 đang lội nước và lặn ngộp thích thú ở trong hồ. Nó còn lộn mình dưới nước bên sự giám sát của hà mã mẹ. Devi sẽ vẫn tiếp tục được cho ăn cho tới một năm tuổi, nhưng nó bắt đầu nhặt nhạnh và ăn những thức ăn mà mẹ Funani của nó ăn. Hà mã mẹ Funani, 30 tuổi, cũng đã từng sinh nở một lần vào năm ngoái.